nước gì vậy chị? Dừa. Này nó có hai loại thố phải không chị? Nhỏ là bao nhiêu, lớn là bao nhiêu vậy chị? Giá là bao nhiêu một phần vậy chị? Mình bán ở đây lâu cho chị ha? Bao nhiêu năm rồi chị? Lâu quá hả? Thịt này mình chuẩn bị sẵn hả chị? Mình mua về đã làm sẵn chưa hay là mình phải làm vậy chị? Mình phải lột da hết. Cái đùi nó to ghê á. Cái sốt này là gì vậy chị? Dầu hào, nước mắm với lại sốt Singapore phải không chị? Mình bán từ mấy giờ tới mấy giờ chị hả? 4 giờ sáng luôn. Bán từ 4 giờ sáng đến 4 giờ chiều. Và nhân viên là cứ thay phiên nhau trực đúng không chị? Một ngày vậy mình bán tầm bao nhiêu phần rồi chị hả? Anh xui đúng không? Biết giờ thì biết là ở đây bán 24. Vậy là dạ, khi nào cũng có cháo ăn. Mình đứng đây nóng không chị? Đứng đây nóng không? Làm với quen đúng không? Em đứng xíu mình nghe nóng quá trời luôn. Quá nóng luôn. Một phần cua là bao nhiêu vậy chị? Khoảng 200 mấy chị. 200 mấy. 주문했어 근데? 약간 15분 정도 hả? Dạ không, ủa sao chị biết cái này vậy? Chị gọi đây dạ em thấy mấy lần rồi. Vậy hả? Quận 5 em cũng có món này chứ đúng không? Nhưng mà em chưa ăn. Em chưa tới. Không, cái là chưa Chưa nhớ bao giờ luôn. đúng rồi. Nghe rồi, nghe nhiều mà chưa có. Đi từ đó lên kề. Đi ăn cháo ớt. Xong rồi chỗ bán cháo ớt có bán mì cay. Xong em vô em ăn mì cay. Đúng rồi cháo ớt. 나는 또 이렇게 Ảnh tưởng là em không ăn được. Em ăn 내가 được 지금 본 베트남 여자들은 이 개구리 죽을 다 먹었거든요. 그래서 Này chắc để chấm hả chị? 나는 당연히 다 먹을 줄 알았는데 Đầu tiên là ảnh gặp một người mà không chưa ăn cháo ớt. Ủa vậy hả? Tưởng là người Việt Nam ai cũng ăn cháo ớt. Chắc vậy. Không mà chị cứ nghĩ là em ăn cháo ớt là Em chưa luôn á, em chưa. Gần nhà em cũng có. Không có tiếng tới mấy lúc đó bụng không nghĩ tới. 마이
Tại sao vậy chị? Tại vì bây giờ hả, như kiểu là có nhiều cái để ăn quá, người ta không ăn cái đó. Bên À là do nhiều cái để ăn người ta mới không ăn chứ không phải là em tưởng đâu là có chuyện gì. Thả đi ổng trong kho rồi ba. Nóng nha. Nóng á. Mà nhiều nữa em thấy 2/3 người ăn ok. Ủa bây giờ bên Mỹ không có bán cái món này nữa hả chị? Không có cháo hết luôn, không ăn ớt luôn á. Nhưng mà sao ở bên Mỹ người ta không ăn cái này nữa? Tức là không bán luôn. Không bán luôn chứ không bán. Hồi xưa thì ăn thôi nhưng mà giờ không ăn. 오빠, 지금 한국에서 이거 안 먹어요, 오빠? 안 먹지. 옛날에 먹었어, 옛날에. 어릴 그치? 때. 옛날 먹지? 한 20년 전에. 20 năm trước thì ăn. 20 năm rồi hả? 지금 안 Người 먹어. ta sợ con ốc hay là 먹을 게 많잖아. Ăn như nãy nói thì có cái ăn quá thì anh không thèm đâu. 근데 맛있는데 왜 안 먹어요, 오빠? 많이 먹어. Nhưng mà hay bị hiểu là lâu quá người ta không ăn cái này. Khi mà bên Mỹ sẽ có một người bán lại thì người ta có ăn. 그렇게 장사하면 없는 사람 있어요? 없죠. 왜요? 옛날에 돈 없을 때, 먹을 거 없을 때 이제 사 먹은 거지. Không bán. 지금 먹을 게 많잖아. Bởi vì mấy hỏi là Đấy, do trời bóng gì nè. đó mà để không đụng tới không. Nhiều quá ăn quá bây giờ. Chị chỉ biết là người ta không ăn Còn ở thôi, đây nhưng mà phải có tiền mới ăn được hết. cái này á mà ăn ngày 야, 엄청 잘 먹는데? Ấm hả chị? Không 어? không? 마야. 엄청 잘 먹는데? để phải một coi rồi đó. Năm đỏ ra. Ăn mặn ra. Ngon á chị. Mời tụi em cũng ăn mặn nữa. Hay ăn ngày mưa nè, mưa là ăn đã. Lắm bụng. Vì bệnh nhân cái này 감사. 맛있대요. 엄청 잘 먹는데?